Và chúng ta sẽ cùng bước vào bài đọc đầu tiên, chính là một bài đọc hiểu nói về loài bướm. Paragraph 1. Butterflies are among the most extensively studied insects. An estimated 90% of the world's species have scientific names. As a consequence, they are, perhaps, the best group of insects for examining patterns of terrestrial biotic diversity and distribution. Butterflies also have a favorable image with the general public. Hence, they are an excellent group for communicating information on science and conservation issues such as diversity. Bướm thì nằm trong số các loài côn trùng được nghiên cứu rộng rãi nhất. Ước tính có khoảng 90% các loài trên thế giới có tên khoa học. Do đó, có lẽ chúng là nhóm côn trùng tốt nhất để nghiên cứu cái sự đa dạng, sự phân bố sinh vật ở trên cạn. Bướm cũng có một hình tượng được yêu thích đối với công chúng nói chung. Do đó, chúng là một nhóm tuyệt vời để giao tiếp thông tin về các cái vấn đề khoa học và bảo tồn như là sự đa dạng sinh học. Paragraph 2. Perhaps the aspect of butterfly diversity that has received the most attention over the past century is the striking difference in species richness between tropical and temperate regions. Có lẽ cái sự đa dạng của loài bướm mà cái mà đã nhận được sự chú ý nhất trong thế kỷ qua thì là sự khác biệt nổi bật trong sự phong phú các loài giữa vùng nhiệt đới và ôn đới. Paragraph 3. For example, in 1875, one biologist pointed out the diversity of butterflies in the Amazon when he mentioned that about 700 species were found within an hour's walk, whereas the total number found on the British Islands did not exceed 66. And the whole of Europe supported only 321. This early comparison of tropical and temperature butterfly richness has been well confirmed. Ví dụ như vào năm 1875, một nhà khoa học đã chỉ ra sự đa dạng của loài bướm ở Amazon khi ông đề cập rằng có khoảng 700 loài được tìm thấy trong 1 giờ đồng hồ đi bộ, trong khi tổng số loài được tìm thấy ở các đảo của nước Anh thì không vượt quá 66 và tổng số ở châu Âu mà cung cấp thì chỉ là 312 loài. Vậy chứng tỏ là Amazon vô cùng đa dạng, đúng không nào? Sự so sánh khởi đầu về sự phong phú của loài bướm nhiệt đới và ôn đới thì đã được xác thực. And the last paragraph, a general theory of diversity would have to predict not only this difference between temperature and tropical zones, but also patterns within each region, and how these patterns vary among different animal and plant groups. However, for butterflies, variation of species richness within temperature or tropical regions, rather than between them, is poorly understood. Indeed, comparisons of numbers of species among the Amazon basin, tropical Asia, and Africa are still mostly personal communication citations, even for vertebrates. In other words, unlike comparison between temperature and tropical areas, these patterns are still in the documentation phase. Một lý thuyết chung về sự đa dạng sinh học sẽ phải dự báo không chỉ sự khác biệt này giữa các vùng ôn đới và nhiệt đới, mà còn là các mẫu trong từng vùng và sự thay đổi các mẫu giữa các nhóm động vật và thực vật khác nhau. Tuy nhiên, đối với loài bướm thì sự biến đổi về mức độ phong phú của loài giữa vùng ôn đới và nhiệt đới hơn là giữa chúng với nhau thì rất là ít được biết, hoặc là rất ít người biết về điều đó. Thực tế, sự so sánh về số lượng loài trong khu vực Amazon, châu Á nhiệt đới và châu Phi vẫn chủ yếu là những trích đoạn ghi chép theo kiểu dạng thông tin cá nhân, thậm chí là đối với các động vật có xương sống. Nói một cách khác thì không giống sự so sánh giữa các vùng ôn đới và nhiệt đới, những vấn đề này vẫn là còn nằm trong giai đoạn nghiên cứu. Và bây giờ chúng ta sẽ cùng đi vào bài đọc.
Now 45. Which aspect of butterflies does the passage mainly discussed? Cái yếu tố nào về loài bướm mà bài văn này chủ yếu là thảo luận hoặc là nhắc đến? A. Their physical characteristics, những cái đặc điểm về sinh lý, về vật lý của nó. Their adaptation to different habitats, cái sự thích nghi của nó đối với những môi trường sống khác nhau. C. Their names, tên của nó. And D. Their variety, là cái sự đa dạng của nó. Quay lại đoạn văn thứ tư lần thứ hai. And paragraph 4, a general theory of diversity would have to predict not only this difference between temperature and tropical zones, but also patterns within each region and how these patterns vary among different animal and plant groups. However, for butterflies, variation of species richness within temperature of tropical regions, rather than between them, is poorly understood. Indeed, comparisons of numbers of species among the Amazon basin, tropical Asia, and Africa are still mostly personal communication citations, and even for vertebrates. In other words, unlike comparison between temperature and tropical areas, these patterns are still in the documentation phase. Vào đoạn văn thứ tư, một lý thuyết chung về sự đa dạng sinh học sẽ phải dự báo không chỉ sự khác biệt này giữa các vùng ôn đới và nhiệt đới, mà còn là các mẫu trong từng vùng và sự thay đổi của các mẫu giữa các nhóm động vật và thực vật khác nhau. Tuy nhiên, đối với loài bướm thì sự biến đổi về mức độ phong phú của loài giữa vùng ôn đới và nhiệt đới hơn là giữa chúng với nhau thì rất ít được biết đến. Hay nói một cách khác là rất ít người thực sự hiểu về điều này. Thực tế thì sự so sánh về số lượng loài trong lưu vực Amazon, châu Á nhiệt đới và châu Phi vẫn chủ yếu là những cái trích đoạn ghi chép hoặc là những đoạn ghi chép ngắn, tạm dịch là thông tin cá nhân, tức là personal communication. Thậm chí là đối với động vật có xương sống. Nói một cách khác thì không giống sự so sánh giữa các vùng ôn đới và nhiệt đới, những vấn đề này vẫn còn ở trong giai đoạn nghiên cứu. Paragraph 5. In documenting geographical variation in butterfly diversity, some arbitrary practical decisions are made. Diversity, number of species, and species richness are used synonymously. Little is known about the evenness of butterfly distribution. The New World butterflies make up the preponderance of examples because they are the most familiar species. It is hoped that by focusing on them, the errors generated by imperfect and incomplete taxonomy will be minimized. Trong tư liệu về sự biến đổi về mặt địa lý trong sự đa dạng sinh học của loài bướm, một số quyết định tự quyết và thực tiễn đã được đưa ra. Sự đa dạng, số lượng loài và sự phong phú của loài thì là những từ mà được sử dụng đồng nghĩa với nhau. Sự đồng đều về phân bố các loài bướm ít được biết đến, và loài bướm có tên gọi là thế giới mới, New World, thì tạo nên ưu thế của các mẫu bởi vì chúng là loài quen thuộc nhất. Mong rằng bằng việc chú trọng vào nghiên cứu chúng thì những cái lỗi sai hoặc những sự hiểu lầm gây ra bởi sự phân loại không đầy đủ và hoàn hảo thì sẽ được giảm thiểu. Chúng ta sẽ cùng bắt đầu với câu hỏi đầu tiên, câu hỏi số 45, question 45. Which aspect of butterflies does the passage mainly discuss? Cái yếu tố nào về loài bướm mà bài đọc chủ yếu nói về? Vậy thì evidence ta có thể tìm thấy ở toàn bộ tất cả các đoạn ở trong bài. Trước hết là nói về options. Các lựa chọn thì ta có gì ạ? Their physical characteristics, các cái đặc điểm về vật chất của chúng. B. Their adaptation to different habitats, sự thích nghi của chúng với các môi trường sống khác nhau. C. Their names. And D. Their variety, sự đa dạng của chúng. Vậy thì câu trả lời ở đây là D, sự đa dạng của chúng, bởi vì chúng ta có thể nhìn thấy rất nhiều những cái evidence về rất nhiều loài bướm, đúng không ạ? Những con số như là 700, 312 vân vân, đó là sự đa dạng của loài bướm. 46. The word consequence in the passage is closest in meaning to.
Từ consequence thì đồng nghĩa với từ nào? A. Requirement là yêu cầu. B. Analysis thì mang nghĩa là sự phân tích. C. Result là kết quả. Và D. Explanation là sự giải thích. Vậy thì chúng ta biết rằng là consequence, đúng không nào? Consequence mang nghĩa là kết quả là, hậu quả là. Ví dụ nó nằm ở trong đoạn nào? As a consequence, they are perhaps the best group of insects for examining patterns of terrestrial biotic diversity and distribution. Do đó thì có lẽ, đúng không ạ? Và kết quả là có lẽ chúng là cái nhóm côn trùng tốt nhất để mà nghiên cứu sự đa dạng và sự phân bố sinh vật trên cạn. Thì ở phía trên họ đã đưa ra cái nguyên nhân, đúng không ạ? Và bây giờ là kết quả. Vậy thì câu trả lời của chúng ta là C, là result, để đồng nghĩa với từ consequent là kết quả. Đó. 47. Butterflies are a good example for communicating information about conservation issues because loài bướm là một cái ví dụ tốt cho việc giao tiếp thông tin, truyền đạt thông tin về các cái vấn đề liên quan đến bảo tồn các loài sinh vật, bởi vì chúng are found mainly in temperate climates, được tìm thấy chủ yếu trong khí hậu ôn đới. B. Have been given scientific names, được đặt cho những cái tên khoa học. C. Are simple in structure, đơn giản về cấu trúc. Và D. Are viewed positively by people, được con người nhìn nhận một cách tích cực, hoặc là có thể hiểu là được con người yêu mến. Vậy thì câu trả lời của chúng ta là D, với evidence nằm ở dòng thứ 4 của đoạn 1. Butterflies also have a favorable image with the general public. Now, favorable, chúng ta phải hiểu từ này ạ, bởi vì nó có nghĩa là có thiện cảm, là được yêu mến. Hence, they are an excellent group for communicating information on science and conservation issues such as diversity. Vậy thì đây chính là cái từ khóa mà chúng ta cần biết. Bướm cũng có một cái hình tượng được yêu thích đối với công chúng nói chung. 48. The word striking in the passage is closest in meaning to. Từ striking ở trong đoạn văn thì đồng nghĩa với từ nào? A là noticeable, mang nghĩa là có thể nhận thấy hoặc là có khả năng nhận biết được, hoặc là được nhìn nhận. B. Successful, thành công. C. Confusing thì là khó hiểu, lộn xộn, bối rối. D. Physical là mang tính vật chất hoặc mang tính là thuộc về vật lý. Vậy câu trả lời của chúng ta là A, noticeable. Ở dòng thứ 2 của đoạn thứ 2 chúng ta cùng quay lại xem evidence. Perhaps the aspect of butterfly diversity that has received the most attention over the past century is the striking difference in species richness between tropical and temperature regions. Vậy thì chúng ta sẽ nhìn thấy một cái từ đồng nghĩa với câu hỏi, từ striking sẽ đồng nghĩa với từ gì ạ? Striking ở đây là cái điểm nổi bật, điểm gây ấn tượng sâu sắc, hay là đập vào mắt, vân vân. Từ đồng nghĩa của nó là marked, và nó cũng đồng nghĩa với noticeable. Đó. Có lẽ cái sự đa dạng của loài bướm mà đã nhận được sự chú ý nhất trong thế kỷ qua là sự khác biệt nổi bật hoặc sự khác biệt mà dễ dàng được nhận thấy về sự phong phú của các loài giữa vùng nhiệt đới và ôn đới. 49 cũng là một từ đồng nghĩa nữa. The word exceed in the passage is closest in meaning to. A. Allow là cho phép. Go beyond là vượt qua. Come close to thì là đến gần. Và D. Locate thì là xác định vị trí. Vậy thì chúng ta sẽ chọn B là go beyond, là vượt quá. Tại sao thì chúng ta sẽ quay trở lại dòng thứ 3 của đoạn thứ 3, line 3, paragraph 3. Whereas the total number found on the British Islands did not exceed 66. Vậy thì whereas là một cái từ chỉ sự đối lập. Cái đoạn ở trên là ví dụ vào năm 1875 thì một nhà sinh học đã chỉ ra cái sự đa dạng của loài bướm ở Amazon, khi mà ông đề cập rằng có khoảng 700 loài được tìm thấy trong khoảng 1 giờ đồng hồ đi bộ. Tức là ông ta đi bộ ở trong rừng Amazon và ông ta chỉ trong 1 giờ thôi mà ông đã nhìn thấy 700 loài, đến được 700 loài. Trong khi tổng số loài được tìm thấy ở các đảo ở nước Anh thì lại không vượt quá 66.
Vậy tức là gì ạ? 700 là một cái con số rất là lớn đúng không? Và 66 là một con số nhỏ hơn rất nhiều, nhưng mà nó không vượt được quá con số 66. Yeah. Và exceed mang nghĩa là vượt quá. 50. All of the followings are mentioned as being important parts of a general theory of diversity except. Tất cả những điều mà được đề cập ở bên dưới đây thì đều là những cái phần quan trọng của một cái học thuyết nó nói chung về sự đa dạng, trừ cái gì? A. Differences between temperature and tropical zones, sự khác nhau giữa các khu vực ôn đới và nhiệt đới. B. Variation of patterns of distribution of species among different animals and plants, sự đa dạng về kiểu phân phối của các loài giữa các loài động thực vật khác nhau. C. Patterns of distribution of species in each region, các cái kiểu phân phối của các loài trong mỗi khu vực. Và D. Migration among temperature and tropical zones, cái sự di trú hoặc là di cư giữa các vùng ôn và nhiệt đới. Vậy câu trả lời của chúng ta ở đây là D. Migration, nói về sự di trú hoặc di cư. Chúng ta có thể tìm thấy evidence ở đoạn thứ tư, câu đầu tiên, first sentence, paragraph 4. A general theory of diversity would have to predict not only this difference between temperature and tropical zones. Một lý thuyết chung về sự đa dạng sinh học sẽ phải dự báo không chỉ sự khác biệt này giữa các vùng ôn đới, sự khác biệt giữa các vùng ôn đới và nhiệt đới này. Đó, sự khác biệt giữa các vùng ôn đới và nhiệt đới thì nó chính là ý đầu tiên, đúng không ạ? Patterns within each region, tức là những cái mẫu ở trong từng vùng. Đó, những cái mẫu ở trong từng vùng. Đó thì chúng ta có thể nhìn thấy những cái mẫu ở trong từng vùng chẳng hạn. Đó, patterns of distribution of species in each region, từng vùng. Đó, vậy là ý C. Và gì ạ? And how these patterns vary among different animal and plant groups, tức là sự thay đổi, sự đa dạng của các mẫu ở giữa các cái nhóm động và thực vật khác nhau. Đó, nhóm động và thực vật khác nhau thì nó chính là variation of patterns of distribution of species among different animals and plants. Vậy thì dựa vào những cái từ gạch chân chúng ta có thể tìm thấy A, B và C, đúng không nào? Và chỉ có D là không được nhắc đến ở đây thôi. Họ không nói gì đến sự di trú hay là di cư cả. 51. The author mentions tropical Asia in the passage as an example of a location where. Tác giả đề cập đến tropical Asia trong đoạn văn này như là một cái ví dụ về một cái địa điểm, nơi mà A general theory of butterfly diversity has not yet been firmly established. Một học thuyết về cái sự đa dạng của bướm thì chưa được thiết lập một cách chắc chắn. B. Butterflies are affected by human populations. Loài bướm bị ảnh hưởng bởi dân số của con người. C. Butterfly behavior varies with climate. Hành vi của bướm thì biến đổi cùng với khí hậu. Và D là documenting plant species is more difficult than documenting butterfly species. Nghiên cứu tài liệu với các loài thực vật thì khó hơn là các loài bướm. Vậy thì chúng ta sẽ thấy A chính là câu hỏi phù hợp với evidence nằm ở hai cái dòng cuối cùng, hai cái câu cuối cùng ở trong đoạn 4. Indeed, comparisons of numbers of species among the Amazon basin, tropical Asia and Africa are still mostly personal communication, citations, even for vertebrates. In other words, unlike comparison between temperate and tropical areas, these patterns are still in the documentation phase. Và chúng ta phải hiểu cái cụm từ là in the documentation phase là còn đang trong giai đoạn nghiên cứu. Vậy thì khi chúng ta nói là cái gì đó còn đang trong giai đoạn nghiên cứu, đúng không ạ? Tức là những cái học thuyết về nó thì vẫn chưa được khẳng định một cách chắc chắn, hoặc là thiết lập một cách chắc chắn. 51. Câu hỏi này
cái câu evidence vừa rồi chúng ta có thể hiểu là gì ạ? Thực tế sự so sánh về số lượng loài trong lưu vực Amazon, châu Á, nhiệt đới và châu Phi thì vẫn chủ yếu là những trích đoạn ghi chép thông tin cá nhân, thậm chí là đối với động vật có xương sống. Và nói một cách khác thì không giống cái sự so sánh giữa các vùng ôn đới và nhiệt đới thì những vấn đề này vẫn trong giai đoạn nghiên cứu. Đó, lưu ý cái này. 52. Which of the following is not well understood by biologists? Cái nào trong số những cái dưới đây thì không được hiểu một cách cặn kẽ bởi các cái nhà sinh vật học? A. European butterfly habitats, môi trường sống của loài bướm ở châu Âu. B. Comparisons of behavior patterns of butterflies and certain animal groups, sự so sánh giữa các kiểu hành vi của loài bướm và các nhóm động vật nhất định. C. Differences in species richness within a temperature or a tropical region, sự khác nhau về sự phong phú của loài trong một cái vùng ôn đới hoặc nhiệt đới. And D. Differences in species richness between temperate and tropical regions, sự khác nhau về mức độ phong phú của loài giữa vùng ôn đới và nhiệt đới. Vậy chúng ta sẽ nhìn thấy D là câu phù hợp ở đây. Và evidence của câu 52 chúng ta có thể tìm thấy however, for butterflies, variation of species richness within temperature or tropical regions rather than between them is poorly understood. Vậy chúng ta sẽ thấy rằng là ở trên chúng ta nhìn thấy là not well understood thì nó chính là bằng poorly understood, đúng không nào? Và cái ý mà được gạch chân thì nó chính là D. Differences in species richness between temperature and tropical regions. Và chúng ta biết rằng là cái sự differences, đúng không ạ? Difference thì chính là bằng variation, tức là cái sự khác biệt, sự khác nhau, sự khác nhau thì đúng hơn, sự khác nhau, sự đa dạng. 53. The idea little is known about the evenness of butterfly distribution is that cái ý tưởng rằng là rất ít điều được biết đến về sự phân bố ngang bằng của bướm thì có nghĩa là A. There are many other things that we don't know about butterfly evenness distribution. Có nhiều thứ khác mà chúng ta không biết về sự phân bổ của loài bướm. B. We don't know anything about butterfly evenness distribution. Chúng ta không biết gì hết về cái sự phân bổ của loài bướm. C. We know much about butterfly evenness distribution. Chúng ta biết nhiều về sự phân bổ của loài bướm. Và D là we know about butterfly evenness distribution to some extent. Tức là chúng ta biết về cái sự phân bổ của loài bướm ở một cái khía cạnh nào đó. Vậy thì câu trả lời ở đây chính là A. There are many other things. Tại sao lại như vậy? Bởi vì there are many other things thì mang nghĩa là còn nhiều điều nữa mà chúng ta không biết. Tức là chúng ta biết ít, đúng không ạ? Vậy nó chính là bằng little. There are many other things chính là bằng little cho câu này. 54. The word generated in the passage is closest in meaning to. Cái từ generated thì đồng nghĩa với từ nào? A. Assisted là trợ giúp, đúng không ạ? Tất cả những từ ở đây đều là đang ở dạng quá khứ nhé. B. Estimated thì là ước tính. C. Requested thì là yêu cầu. Và D. Caused thì là gây ra. Vậy thì nó chính là D, gây ra. Generate ở trong bài văn này thì đồng nghĩa với từ là cause. Bởi vì chúng ta biết rằng là generate mang nghĩa là tạo ra, là gây ra, là đem đến, đúng không nào?